Sắp đến Giáng sinh rồi nên hôm nay Na ăn mặc kiểu hơi Giáng sinh một tí và khoe con tất chồng mới tặng nhân dịp Giáng sinh nè. Ung thư cổ tử cung là gì nhỉ? Có phải là tiêm trước khi lấy chồng không? Nó chỉ tiêm cho nữ giới thôi đúng không? Hay là có cả nam nữa? Bạn có biết ung thư cổ tử cung là gì không? Bạn đã tiêm ung thư cổ tử cung bao giờ chưa? Các bạn đã bao giờ nghe bố mẹ hay là bạn bè nhắc đến chuyện đi tiêm mũi vaccine phòng chống ung thư cổ tử cung chưa? Hay là nếu đã nghe loáng thoáng rồi thì bạn có biết là chúng ta phải tiêm nó vào thời điểm nào? Trước khi lập gia đình hay là trước 18 tuổi hay là trước 26 tuổi? Mà bạn có biết là nó tiêm được cho cả nam giới không? Rất nhiều những câu hỏi thắc mắc xoay quanh vấn đề này. Bản thân Hana cũng là một người chưa đi tiêm ung thư cổ tử cung. Tại vì mình cũng không được bố mẹ phổ cập, bạn bè, gia đình, nhà trường chẳng ai nói gì đến chuyện đấy cả. Cho đến năm ngoái, bởi vì mình quan tâm đến sức khỏe nên là mình tìm hiểu thôi. Năm ngoái thì mình nghĩ là đã muộn rồi nên mình cũng chẳng đi tiêm nữa. Nhưng ngày hôm nay mình đã phát hiện ra một thông tin mới mà nó sẽ thay đổi suy nghĩ của tất cả bọn mình. Nghe thì nhiều rồi đấy, nhưng mà các bạn có biết ung thư cổ tử cung là gì không đã? Cổ tử cung của mình được bao quanh bởi một cái lớp màng. Và cái lớp màng đấy thì bao giờ cũng được cấu tạo bởi các tế bào đúng không? Cái này ai học sinh học thì cũng biết rồi. Những cái tế bào đấy khi mà nó phát triển quá mức, vượt quá cái sự kiểm soát của cơ thể mình thì nó sẽ tạo thành những cái khối u ở trong cổ tử cung. Dấu hiệu nhận biết ung thư cổ tử cung. Phụ nữ mà, chúng tôi không muốn nghe quá nhiều lý thuyết nhưng chúng tôi cần biết dấu hiệu để phòng tránh và nhận biết nó. Các bạn đã nghe thấy viêm lộ tuyến cổ tử cung bao giờ chưa? Phụ nữ nào lập gia đình rồi hoặc là đã quan hệ tình dục rồi thì Na nghĩ cũng đã từng có đôi lần trải qua hoặc là bị viêm âm đạo hoặc là bị viêm lộ tuyến. Ung thư cổ tử cung sẽ phát triển âm ỉ trong một khoảng thời gian dài, khoảng vài năm cơ. Trong thời gian đấy thì những cái tế bào ở cổ tử cung của mình nó sẽ bị biến đổi một cách bất thường. Có thể là do môi trường âm đạo thay đổi hoặc là một nguyên nhân lớn nữa là nhiễm virus HPV. Và đó chính là lúc mà khi đi khám thì chúng ta sẽ được chuẩn đoán thành những cái bệnh như là loạn sản hoặc là viêm lộ tuyến cổ tử cung. Nó chính là như thế đấy. Nghe ung thư cổ tử cung thì có vẻ xa vời đấy đúng không? Nhưng mà viêm lộ tuyến thì Na nghĩ là không còn xa vời nữa đâu. Ngoài ra thì còn có những lý do khác. Ví dụ như là do gen của mình. Nhà mình mà có bà hay là mẹ hay bị viêm âm đạo, viêm lộ tuyến thì khả năng cao là mình có thể bị. Hoặc nguyên nhân cũng có thể là do quan hệ tình dục với nhiều người hoặc là quan hệ tình dục mà vệ sinh không đúng cách. Và chính bởi vì như thế nên người ta đã phát minh ra vaccine để tiêm phòng chống ung thư cổ tử cung và những cái bệnh virus HPV gây ra. Nhưng mà người ta lại chỉ tiêm các vaccine phòng bệnh cho các em nhỏ thôi. Các bé mới lớn ý, thì chẳng ai thông tin gì cả. Thế là thành ra bọn mình chẳng biết gì cả. Như mình chẳng hạn nha, 26 tuổi rồi mới tự tìm hiểu ra để mà biết. Thì mình rất hy vọng là các bạn có thể share cái video này trên Facebook cho nhiều bạn gái biết hơn. Và đặc biệt là nếu các bạn mà có con thì hãy tiêm cho các em bé từ nhỏ. Các bạn có biết hậu quả của bệnh ung thư cổ tử cung là gì không? Như kiểu là bị cắt tử cung này, hoặc là phải chịu sự mệt mỏi qua những cái đợt hóa xạ trị ấy. Hoặc là trầm trọng hơn đấy là ung thư cổ tử cung giai đoạn cuối. Và nó cũng như bao căn bệnh ung thư khác thôi, nó có thể cướp đi tính mạng của con người. Đây là một trong 10 căn bệnh có tỷ lệ tử vong cao hàng đầu Việt Nam. Cái giai đoạn nhiễm bệnh là thường từ 20 đến 30 tuổi mà nó phát triển âm thầm ấy. Nên là chúng mình không hề biết và cho đến khi mà chúng mình biết thì nó đã quá muộn rồi. Rất nhiều trường hợp đáng tiếc đã xảy ra. Các bạn có thể lên những cái group kín về bệnh ung thư cổ tử cung ở trên Facebook để tìm hiểu thêm nhé. Mà mọi người có nghĩ là cái virus HPV này nó chỉ gây ra bệnh ung thư cổ tử cung không? Thực chất là nó gây ra nhiều bệnh khác nha, mà cả ở hai giới luôn. Ồ, bất ngờ chưa? Nam giới cũng có thể bị nhiễm bệnh do virus HPV gây ra. Ví dụ như là ung thư hậu môn, ung thư dương vật, ung thư âm đạo hay là ung thư hầu họng, rồi là bệnh xùi mào gà hay là mụn cóc sinh dục xảy ra cả nam lẫn nữ luôn. Không chừa một ai hết. Chỉ có phụ nữ thì mới nhiễm HPV là đúng hay sai? Câu này là sai nha. Cả nam và nữ không phân biệt giới tính hay là lứa tuổi thì đều có thể nhiễm HPV. Và đặc biệt là nguy cơ nhiễm nó sẽ cao hơn khi bạn bắt đầu quan hệ tình dục. Mà kể cả khi bạn chỉ quan hệ tình dục với một người thì bạn vẫn có thể nhiễm. Những người có quan hệ đồng giới thì sẽ có nguy cơ nhiễm cao hơn so với những người khác khi mà họ tiếp xúc với bộ phận sinh dục hoặc là hậu môn của người bị nhiễm. À, thế là HPV chỉ lây qua đường quan hệ tình dục đúng không? Không quan hệ tình dục thì không sao hết hả? À, không phải nha. HPV không chỉ lây qua đường quan hệ tình dục mà còn lây qua cả tay và
bằng miệng khi chạm vào bộ phận sinh dục, và thậm chí cả việc dùng chung đồ vật với người nhiễm bệnh và lây truyền từ mẹ sang con nữa cơ. Và bây giờ thì các nhà khoa học đã phát minh ra một loại vaccine tên là Gardasil. Vaccine này là vaccine phòng chống ung thư do virus HPV gây nên. Và đây sẽ là phần trả lời thắc mắc của hầu hết tất cả mọi người, bởi vì ai cũng đồn đoán là vaccine này chỉ được tiêm trước 15 tuổi hoặc là trước 25 tuổi. Sự thật ở đây là nó sẽ tối ưu nhất với những bạn nào trong độ tuổi từ 9 đến 15 tuổi. Vì thế nếu mà bạn có con thì hãy đưa con đi để tiêm vaccine trong độ tuổi này. Tuy nhiên với những người mà đã quan hệ tình dục này, hoặc là đã quá 26 tuổi này, hoặc là đã sinh con thì nó vẫn chứng minh được tính hiệu quả nha. Nên là phòng cháy thì hơn chữa cháy các bạn ạ. Dù các bạn đã quá tuổi rồi, quá 26 tuổi như Hana, đã sinh con rồi, đã lập gia đình rồi thì sẽ vẫn đi tiêm khi mà mình biết thông tin này. Và các bạn hãy nhớ rằng là nó không chỉ phòng chống ung thư cổ tử cung mà nó còn phòng chống cả ung thư dương vật này, ung thư âm đạo này, rồi ung thư hầu họng này, cả viêm nhiễm sinh dục, mụn cóc sinh dục hay là xùi màu gà nữa mà. Và Na có một câu hỏi cho mọi người này. Đố mọi người biết là vaccine này chỉ dành cho nữ giới hay là cho cả nữ và nam? Cho các bạn 3 giây trả lời. Các bạn comment câu trả lời chưa? Câu trả lời đúng đấy là cho cả nam và nữ nha mọi người. Vậy mà ai cũng chỉ nghĩ là chỉ con gái mới cần tiêm vaccine này đấy. Nên là mình đang rủ cả hai vợ chồng và cả em gái mình cũng đi một thể luôn đây này. Và như đã nói ở rất nhiều những cái video sex education trước, đi khám phụ khoa thường xuyên rồi tầm soát ung thư nó rất là quan trọng với sức khỏe của mình. Kể cả mình có bị nhiễm rồi thì mình vẫn có khả năng bị tái nhiễm. Nên là kiểu gì thì các bạn cũng nên đi tiêm vaccine. Na vẫn ước là mình có thể biết được sớm hơn, nhưng mà không có gì là quá muộn cả. Còn một vấn đề nữa mà mọi người quan tâm không kém, đấy là giá. Thì theo như Na tham khảo ở trên mạng là bảng giá vaccine năm 2021 tại Viện Pasteur thành phố Hồ Chí Minh, giá của vaccine Gardasil là 1,3 triệu, còn vaccine Cervarix là 850.000. Giá cũng khá là cao đấy mọi người nhỉ. Na thì chưa tìm hiểu được xem là hai cái vaccine này nó có gì khác nhau. Na sẽ dành thêm thời gian để tìm hiểu và sẽ quay thêm video cho mọi người. Mọi người hãy nhớ là đi tiêm thì tiêm ở những bệnh viện lớn và những trung tâm tiêm chủng nha, không tiêm lung tung đấy. Yes, video ngày hôm nay đã là kết thúc. Hãy cùng Na đóng góp thêm những chủ đề cho Sex Education tiếp theo. Na biết rằng Sex Education là một chủ đề rất là quan trọng trong việc phát triển giới tính cho các em. Và những video của Na thì chủ yếu hướng về những người phụ nữ trẻ. Sắp tới thì Na đang phân vân giữa hai chủ đề là quan hệ tình dục khi yêu xa hoặc là việc quan hệ tình dục kiểu phone sex. Thì mọi người thấy cái nào hay, mọi người hãy comment ở dưới để góp ý cho Na nhé. Nhớ bấm nút subscribe và nhấn nút quả chuông để nhận được thông báo khi Na up video mới. Dạo này trên kênh YouTube toàn không đề xuất video mới của Na thôi, nên là Na up video thường xuyên hàng tuần mà mọi người vẫn không nhận được ấy. Thế thôi, hẹn gặp mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye.